Phương Anh chính thức xác nhận mang bầu con đầu lòng với sắc bình, thai nhi đã được 2 tháng. Sau nhiều đồn đoán, Phương Anh đã chính thức xác nhận mang thai con đầu lòng với doanh nhân Nguyễn Hòa Bình. Sau nhiều nghi vấn mới đây, nữ diễn viên Phương Anh đã xác nhận đang mang thai con đầu lòng với doanh nhân Nguyễn Hòa Bình hay còn gọi là sắc bình. Cô phát hiện mình có bầu được 2 tháng và hiện đang trong giai đoạn ốm ngán nên cần nghỉ ngơi, tỉnh dưỡng sức khỏe nhiều hơn. Người thân của Phương Anh cho biết, sức khỏe của nữ diễn viên khá mệt mỏi trong những tháng đầu thai kỳ, nên cô phải hạn chế xuất hiện bên ngoài, trừ khi có công việc đột xuất. Phương Anh vẫn cần tập trung chăm lo cho đứa con trong bụng và sức khỏe của người mẹ. Phương Anh xác nhận mang thai con đầu lòng với sắc bệnh. Trước đó trong tiệc sinh nhật vào ngày 23 tháng 9, Phương Anh đã để lộ vòng hai khác lạ trong chiếc váy ôm. Phương Anh và Sắc Bình đã hoàn tất thủ tục kết hôn tại Hà Nam vào tháng 6 2023 nữ diễn viên và sắc bệnh sẽ tổ chức hôn lễ vào tháng 11 tới. Như vậy, chỉ trong vòng vài tháng, gia đình Phương Anh đã có song hỷ, khi vừa về chung nhà lại vừa sắp có thêm thành viên mới. Trước khi kết hôn với Phương Anh, Sắc Bình đã có hai con, một trai một gái. Các con cũng có mối quan hệ thân thiết với mẹ kế. Nữ diễn viên tiết lộ thèm quả chua khiến dân tình xôn xao. Hôm 12 tháng 10 nữ diễn viên Hương Vị Tình Thân chia sẻ hình ảnh thèm của chua làm dấy lên nghi vấn đang mang bầu, nhưng đến mới đây phu nhân Sắc Bình mới chính thức xác nhận. Bạn bè và người hâm mộ gửi lời chúc phúc tới Phương Oanh. Cô và Sắc Bình làm đám hỏi dịp tháng 7, chuẩn bị tổ chức đám cưới thời gian tới. Phương Anh 34 tuổi và Sắc Bình 42 tuổi, công khai yêu nhau hồi tháng 8/2022 và đăng ký kết hôn ở phủ lý hồi tháng 6/2023. Phương Anh làm đám hỏi với Sắc Bình hồi tháng 7, sau buổi lễ vợ chồng cô hưởng tuần trăng mật ở Mỹ, sau khi kết hôn, Phương Anh cho biết ưu tiên chăm sóc gia đình bên cạnh kinh doanh thời trang, bất động sản, cô cho biết sẽ trở lại đóng phim khi có kịch bản phù hợp.